Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, bestow the wonderful Dharma will to teach us how to live suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Om Thinh Đại Đức Tạng Kinh Di Thức Pháp Môn Cập Nhật Kiếp Dục Sinh Tinh chiến diệu Pháp Luân nhau đạo một như Á Liêu sanh tư vi cố đà có chứng vô sanh. Homage to the best, noble and perfectly enlightened one. Namo Amitabha Suche Doye Lai Di Samyang Samputo Xie. Namo Tagdata Tuya Dara Rahade Kamil Ambo Datwa. The unsurpassed, deep, profound, such a wonderful God. 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow that thus come one true and natural. Vô thường thầm thầm đi diệu phá bá thiên vang thiên năng tạo ngộ ngã thiên kiến văn đăng thọ trì huyền dài như lai chân thật nghi. Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, and the Bhikshunis, advisors, and so forth. Chư Phật Bồ Tát đưa Địa Tạng Bồ Tát một cái kỳ vật về trí sự tốt để đưa tu sĩ trí thức vô Phật. We on slide 450 of the Earth Store Sutra. Số 450. Before leaving home, he had been the king of a small country and had been friendly with the king of a neighboring country with whom he practiced the 10 good deeds and benefited living beings. Because the citizens of these countries did many evil acts, the kings agreed to devise large-scale expedient devices for them. One vowed, I will accomplish the Buddha way quickly and then cross over all the others without exception. The other king vowed, if I do not first cross over all those who suffer for their offenses and cause them to attain peace and Bodhi, I shall not accomplish Buddhahood. The Buddha told the Bodhisattva Samatha king, Samatha self-mastery king, the king who vowed to become a Buddha quickly is all knowledge accomplished, thus come one. The king who vowed not to become a Buddha until he had seen all others safely across is Earth Store Bodhisattva. You want to read this? Yeah, let's do that. You have the microphone? You don't? Okay. Give her a microphone, will you please? Go ahead and read. Yeah. 离我王没有恒行世上以众生行果内有所有. Okay, I go back to Chinese. Okay, let me do Vietnamese first. Khi chưa xuất gia, ngài là một
vị quốc vương lân bang cùng hành thực hiện lợi ích chúng sanh. Nhưng đa số dân chúng của hai nước tạo thủ ác. Hai vị quốc vương bàn kế rộng lập phương tiện, rộng lập phương cách. Một vị phát nguyện chống thành Phật đạo để độ chúng không sót một ai. Một vị phát nguyện nếu không hóa độ trước những kẻ tội khổ, làm họ được an lạc với đắc Bồ Đề, thì bản thân chưa muốn thành Phật. Tôi nói định tại Đại Vương Bồ Tát, vị quốc vương nguyện sớm thành Phật là nhất thế trí thành tựu Như Lai. Còn vị quốc vương nguyện vĩnh độ tội khổ chúng sanh mà chưa muốn thành Phật là Địa Tạng Bồ Tát. Going to do it now? Okay. 未出家时为小国王，与一邻国王为友，同行十善，饶益众生。其一邻国内所有人民，多造众恶。二王记忆，广设方便。一王发愿，早成佛道，当度世辈，令使无余。一王发愿，若不先度最苦，令是安乐，得至菩提。我终未愿成佛。佛告定自在王菩萨：一王发愿早成佛者，即一切至诚如来。一王发愿永度最苦众生，未愿成佛者，即地藏菩薩是。Okay, 453. Sutra says friendly. Kinh nói là bạn, dụ. The friendly because they have the same resolve. Ở chi, đồng hòa chí, hòa đồng chí là cùng hòa chí, ý nguyện hòa hợp với nhau. They mutually assist each other in cultivation. Họ giúp đỡ nhau trong việc tu hành. Yeah. 合治，像志同道合，合治就是有互相在修行时候互相帮忙的。And also provide power and strength to help each other in the cultivation. 一sức lẫn nhau trong việc tu hành. Power and strength. 互相 I don't know how to translate this. 加力，互相帮对方加力。There you go. 10 good deeds. 10 tập thiện. The good deeds are in contrast to the 10 evil acts. Cái thập thiện ngược lại là cái thập ác. They are the basis to be born into the heavens. Muốn sanh vào cái cõi trời thì tu cái pháp thập thiện. Sorry, I didn't hear you. Okay. The basis for to be born in heavens is the people get born, then you become a god in the heavens because you practice the 10 good deeds. 你十善就是说你往生到天上的话，天界是因为你有行十善。Usually when you say 往生 is for the Pureland. So 应该是说升到天界，升到天上。Okay. So the sutra says the sutra name is in Chinese for you. Cái kinh sư Phật các cung kinh, các là tốt, cung là cung dữ. Cái kinh là nói về cái sự tốt của sống xảy ra cho mình.
If you create, when you do evil, you create enmity. Khi mà làm ác, mình tạo cái hận thù. 作恶，你就有怨家，对不对 ？If you do goodness, then you create a friend. Ngược lại, mình làm tốt, mình làm việc thiện, thì mình tạo ra bạn. If you are at peace, then you obtain the way. An thần đắc đạo, có nghĩa là khi tinh thần mình nó an lạc, thì mình sẽ đạt được đạo. 你如果行善，你就会有后有，所以是十善后有。如果你得 peace 安神得到，如果你觉得 peaceful 就是安静的话，你就会得到。And all these good things here come from the goodness of your heart. Meaning that if you follow goodness, then the good things happen. Giai tòng thiện sinh, nghĩa là khi mình thấy cái chuyện mình theo cái chuyện tốt, làm chuyện tốt thì những cái làm điều tốt thì những cái chuyện làm điều thiện thì những cái điều tốt nó xảy ra với mình. And if you are able to preserve your faith, then your blessings naturally increase. If you follow good, then you arrive at good. That is not a gift from the spirits. Actually, it's from all your own doing. And you have faith, then you can plan your blessings, and in future lives you will have no worries. My turn. 皆从善生，就是说你的皆从善生，有能守信，福报自然。就是说你如果能做能从善，一切都是朝从善的方向走的话，然后你有足够的这个 faith， 信，你能够守信，那你的福报自然就会越来越多。从善至善，就是 learn to follow goodness. Learn to follow goodness, then you arrive at goodness. 就是你能够I'm drawing a blank. 从善就是你能够从善，你能够向善的话，你就会arrive at goodness， 你就会得善，你就会得到这个善。And it's not a gift from the spirit. It's all our own doing. It's all under our control. It's not under the spirit's control. 非种授予就是非神授予，就是它不是一个神给予你的一个东西，它是你从善而得到的。Cái này là cái kinh nói là nếu như mình làm thiện, mình theo cái tốt á, làm theo người tốt thì tự nhiên mình được cái tốt. Cái này là cái chuyện mà tốt á, xấu nó xảy ra cho cuộc đời mình là do từ mình làm, chứ không phải từ thần hay là quỷ thần nó cho mình. Đó là cái luật nhân quả. Còn nếu như mà cứ tin tưởng mà làm chuyện tốt thì tạo cái phước đức, phước báo cho mình thì sau này không có gì phải lo trong tương lai.
And then these two kings here are planned, created all kinds of expedients to cross over. Okay. So they have two approaches. One is that you cross over yourself first, and you cross over others. The other approach is you cross over the others first, and then you cross over yourself. Cái độ người ta có hai phương pháp. Độ mình trước, xong độ người ta. Cái phương pháp khác là độ người ta trước, xong mới độ mình. 这两个 crossover 就是度，这两个王就是他先你先度自己，再来度众生，这是第一个。第二个是度众生，再来度自己，这两个差别是。Now, do not be misled by this. Đừng hiểu lầm cái này. Do not think that these different approaches are for different people, for different levels. Cái phương pháp, hai phương pháp nó khác nhau tại cái trình độ mọi người nó khác nhau. Người thường á, người thông thường như mình á, thì mình phải độ mình trước, mình mới độ người ta được. Normally, an ordinary person needs to cross over him or herself first before he or she can cross over others. 这两种方法是给不同程度的做法。第一个，普通人是必须要先能够度自己，才能度众生。Okay. Now, when you reach a certain level in your cultivation, khi mà tu trong thời gian lâu rồi, mình tới trình độ nào đó tu rồi á, then you need to switch mode. Then you need to cross over others before you cross yourself. 如果你修行的话，到一个程度，你就要改变，你就必须要先度众生，你才可以度自己。Tới tu tới trình độ nào đó rồi, mình phải độ phương pháp. Lúc mà có trình độ rồi, mình phải cứu người ta, trước khi mình cứu mình. Vậy mới đắc đạo được. This is how you accomplish the way. 这是你用这种，这是你怎么样可以得到，就是用这种方法得到。Is it clear? Ai thắc mắc gì không? There's an analogy. Có một cái song song với cuộc đời của mình. Just like when you try to teach children. I'm not talking about you, young boy. 打一个比方，就好像你在教育小孩。Giống như dạy con cái trong nhà mình. Okay. Đừng có nghĩ rằng mình phải dạy nó. Mình phải dạy mình trước. Xong mình có trí huệ rồi á, mình mới đủ sức dạy nó. Còn mình cứ nghĩ là mình phải dạy nó là tại vì mình thiệt ra khi mà mình chưa mở trí huệ mình ra, mình chỉ dạy cái vô minh của mình thôi. So the analogy is that when you teach children, do not think you need to teach children. Don't start with that premise. That's wrong. Because until you learn, until you have enough wisdom, and you try to teach your children before you have the wisdom, you're only teaching them your stupidity. 当你在教育小孩的时候，如果你一开始先用这个我在教他们的这个想法的话，其实你并没有在教他们，你没有办法真正教导他们，除非你已经有足够的智慧，不然的话，你只是用你的愚痴在教导他们。Got that? Anyone have a problem with that? Ai đồng ý không? Yes. Yes. Absolutely. Takes a while. So do not think that you know more than that you need to take care of your children. You can't take care of your children.
他说得到智慧是需要花很长的时间，那法师是说对，所以不要轻易的认为说你就可以教导你的小孩。Đừng có nghĩ mình có thể dạy con được, mình chưa đủ sáng suốt mình dạy con, mình dạy nó bậy không. I'm sorry, I'm offending a lot of people, but that's the fact of the matter is that we're only spreading our stupidity. That's all we do. When we teach children before we're ready. 我们在当我们没有足够智慧的时候，我们只是在传播我们的这个愚痴愚昧。Can I give you an example? Would you like to have an example? 举一个例子。And it may be ugly, so you may not. It may be harder you can take. Cái ví dụ đó nó hơi khó nuốt đấy nghe. I'm warning you. It may be very difficult for some of you. Có một vài người nó nuốt không nổi cái này. Some of you may not be able to take this. So you may not want to be here. Okay? I'm warning you. You here is your own volition. It's not my problem. Okay? Don't blame me. Tôi nói trước là cái ví dụ này nó hơi khó nghe, nó hơi sốc tai đi đó. Okay? So you may not. Không muốn nghe cái này đâu nghe. Không nghe được 10 phút trở lại. Không sao hết. You walk away, you take a break for 5-10 minutes and come back. It's okay too. Want me to translate? 法师说，如果你觉得不太能够接受的话，你可以离开。We come to that. If we have time, okay. 从这里听得到我讲话吗？可以听得到这个广播。hỏi nhiều quá khó trả lời, sao tôi trả lời được? Từ hỏi từ từ. Okay. Here's what an email I got a long time ago. Okay. It's about a terror we have at the temple. Cái này là cái email tôi gửi tôi cách con về cái chuyện thằng con nít mà nó tới nó dọa. This terror he shows on the temple, he's meant to terrorize everyone. He's meant to give affliction to everyone. That's what he does. Okay. Cái đứa nít này nó tới chùa nó tạo phiền não cho tất cả mọi người. Translate. Yeah, this is important. 这是一个 email， 就是关于这个 ，Should I say his name? Yeah, sure. Yeah. 关于这个 Joseph. So, an email nó là Yeah, I don't know Joseph. exactly. Can you read this? Đọc này được nha. Oh, you can't see it. Oh goodness. You need a bigger screen. Okay, I read it for you. I know exactly what's going on, but I spoke with Joseph's day scare. Happened to be a boy's name. Larnie, and she was so happy. For the first time last week, Joseph and her son were able to play with each other. Usually, since they're both the youngest, they just fight with each other. Translate for her. 这信里面说，他不知道发生什么事，就是last week， 就是上个礼拜那个 Joseph Long time. This is long time. Few months ago. 就是在写信的时候，信里面说上个礼拜，这信是很久以前的，说上个礼拜那个 Joseph 就终于可以跟那个 daycare 的那个他的儿子玩。他说通常他们都是在 fight， 他们通常都是在打，都是在争东西啊，争玩具这样子。Nói gửi tới nói là con của cái người này là gửi một ngày gửi tới daycare, gửi tới người ta quay trong ngày đó, thì lần đầu tiên mà cách đây 2 tháng thì thằng nhóc đó với con của người giữ con nít đó bắt đầu lần đầu tiên mà chơi được với nhau. Thường tụi nó nhỏ thì nó chỉ quýnh lộn nhau thôi. Okay. And then also for the first time 2 weeks ago, the boy was able to play with the sister's daughter.
and they're 2 years apart, and she would just cry and run away when she sees him. Cái thằng nhóc này cũng lần đầu tiên mà nó tới cái người gia đình của người chị chồng ấy. Có đứa con nít, có đứa con gái lớn, cách nhau 2 tuổi. Lúc trước có đứa con gái này, con nhóc này mới gặp thằng này á, là nó khóc xong nó chạy. Thấy nó là khóc xong chạy ngay lập tức. 他在信里面说，他说2个礼拜以前，他第一次那个 Joseph 可以跟他那个cousin 他的就是他那个 cousin 玩这样子。他说他们是差2岁，然后 You know what happened? Biết tại sao? It's not the son. Cái này không phải vì đứa con nít. It's not Joe's fault. Whose fault do you think it is? Wow. Biết lỗi ai không? Lỗi cha. Whose fault is it? It's the father's fault, not the mother's. Translate. This is the ugly part. 这个法师说问题是出在于这个这爸爸的身上。Okay. The problem with the boy arises from the fact that his father used to beat him. Joseph 会这样子，就是因为他 Or someone put it, educated. 他的爸爸就会打他，以前 Okay. 对他很严厉。Chứ muốn đánh. Mỗi lần dạy nó đánh. You're not supposed to do that. 你不应该这样做。 Okay. Because what you're doing is that when you're angry and you try to teach someone, you're not teaching that person. You have no right to do that. 因为当你在生气的时候，你觉得你是在教你的小孩，但是其实你并没有。This happens a lot in a lot of families. This is a very common thing that happens in families. Okay. Chuyện này xảy ra thông thường lắm. Người cha khi mà nghĩ mình cần dạy con, hay là người mẹ cần dạy con, đánh. Và nói đánh cho khi nào mày nghe thôi. Đánh cho mày sợ, mày nghe. Okay? And what happened is that what they're doing is they're transferring the animosity, the animal feelings. They're teaching their children to express those animalistic feelings towards someone else when they're angry. That's what they do. That's what everyone does to their children. It's kind of difficult to translate. You understand what I'm talking about? I Because understand. when you're angry and you're trying to teach your children, you think you're teaching, actually all you're teaching your children is a way to express your anger in an animalistic way. That's all you're doing. You're not teaching your children. Because the child does not listen anymore. All he does, he resents getting beaten. That's all he does. Or getting scared because it hurts. He's not learning anything. Okay? And this is what the Asian culture, maybe not so much in this country anymore, but in our culture, Asian culture, in my prior generation, my father would kick out a stick because he's angry and he'd break it on my back. It's common. Not a big deal. Đến cái xã hội Việt Nam mình, như Á Đông, chuyện thông thường. Hồi trẻ, ông già tôi mà nói lời dạy không nghe đâu, tức ra chặt cái cây gần cây đánh chừng nào nó gãy. Là chuyện thường.
Mình gọi là giáo dục, mình gọi là dạy con. Thực ra mình chỉ dạy cái giận của mình. Cái thằng con học là cách giận, khi mình giận mình có quyền, mình cứ diễn tả cái giận mình một cách đó. Đứa con nít nó học cái đó mới dễ sợ. Thành tôi lúc nhỏ tôi nóng như sợ, giận tôi. So what happened for me personally, my father that's how he used to teach me. When he taught me something, I wouldn't listen, so he would take a brand and break it on my back and say, "We'll teach you a lesson." And you know what? I grew up. That's how I express my anger and my emotions as well. I'm lucky I never had any children. Can you translate? 就是说，当你在生气的时候，其实你并没有是真的在教育你的小孩。你生气，你想要打你的小孩的时候，其实你这样子的行为呢，就是等于是在教导你的小孩子说，你等于是小孩子学到的是你当下很生气的那个愤怒，还有那个行为。The worst part is that the boy, the baby, the son resents being beaten. 然后小孩子就会变得很恨你打他。对。He doesn't think of it as being taught. He sees it being brutalized. That's what he sees. 他没有觉得他是在被教导，他并没有学到任何东西。He takes out his frustration on the other people. That's what he does. That's what we train him to do. 他学到的就只是怎么样把他的愤怒发泄在别人身上。Thành ra khi mình đánh đứa con nít như vậy, đứa con nít đó, nó đau, nó chỉ biết nó sợ thôi, nó sợ đau thôi. Xong nó giận mình, nó hận mình, nó nói là tại sao hành hạ nó như vậy. Nó hận đó, nó đem hận nó trả người khác. Nó đi gặp đứa nào nó cũng kiếm chuyện người ta. Nó cũng hù người ta. Thành nó gặp ai nó không sợ nữa. Mình chỉ dạy cái giận của mình thôi. Dễ sợ như vậy. Trước giờ cái giáo dục mình là như vậy, quý vị có biết không? Cái đời tôi là gì như vậy. Tôi dạy con tôi sẽ đã như vậy. Bây giờ mới thấy được. This is why I function until I cultivate it. I look back and say, gee, that's what I learned. It's okay to express my frustration by beating someone, take it out on someone. I didn't realize that the children resent it. They don't know. They don't get the message. All they're getting from us, folks, adults, is that our anger and our frustration and our animalistic feeling at that moment. That's all they get. You realize that? That's all they get. They get nothing else. Đánh nó chỉ nhớ bị đánh, nó nhớ nó hận là mình đang giận nó, mình đánh nó thôi. Nó đâu biết, nó không nhớ mình dạy nó gì đâu, nó đâu cần biết mình dạy, nó chỉ thấy đau thôi. Thấy đau, nó sợ bị la, nó khiếp, nó không học gì đâu, nó chỉ học cái sợ thôi, còn nó hận mình, dễ sợ. Yeah, translate. 小孩子在当下学到的就只是，他们就只是感觉到他们很憎恨你，他们不喜欢这样子的感觉，然后他们并没有觉得他们有学到任何的教训，这样子。So now, whenever he's unhappy with someone, okay, he expresses that unhappiness in a very, very, very forceful way as well. 所以他就学到说，当他不高兴的时候，他也用这样的方法去对待别人。It's a vicious circle because that's what we do to our children. We teach it from generation to next generation to next generation. That's what we do. 所以我们就这样一代一代恶性循环的这样子传下去。Okay. So what's the big deal? The difference occurred. This happened. This may happen because
the father stopped beating the boy. So he no longer had that frustration and need to take it out on someone else, the other kids. Không đánh con nữa. Thằng con nó còn nhớ cái hận, thằng nó đâu cần đi hận người khác, buồn rầu người khác mà. 因为所以 Joseph 可以开始跟别人玩，就是因为他的爸爸停止再打他，停止用这种方式教育他。Okay, this is a cultural thing that happens a lot, especially in developing countries. Những cái nước nhược tiểu thường bị cái hoàn cảnh này, mình dạy con vậy. Cái xứ này mấy xứ văn minh nói chuyện đánh con. Không phải gì thông minh người ta chỉ là sợ bị kiện là nó thôi, thì cả người ta có trí về trong đó, nhưng để ý nhất cũng có được cái diễn tả một cách cái tình cảm một cách vũ phu chuyện tốt. So that's why as soon as the father realized that it's not a good way to express his anger and his frustration and stop doing that, Joseph changed immediately. Okay, so that's why I'm saying you have to be careful when you're around children because they learn so much from us. Okay, all the bad things, our negative emotions. Okay, they absorb it like crazy, as well our positive emotions. 所以，当这个 Joseph 的爸爸停止这种打他的时候，他马上就改变了。所以法师说，我们要很小心，在我们跟小孩子在一起的时候，要非常注意我们的行为，还有我们的情绪。Okay, so let me tell you this real thing here that I've been the test I've been playing with Joseph. Mấy tuần này tôi giỡn tôi đùa với nó. Okay. 所以法师说他要告诉我们这个 Because I want to show you an experiment, conduct an experiment in front of your eyes because you guys don't realize what I did. 他对 Joseph 现在做的一个experiment, 一个实验。Thằng con nít nó tới á, là chuyện gì xảy ra? Tôi nói xấu nó trước mặt quý vị. Tôi chọc quê trước mặt quý vị. Tôi đâu chọc quê nữa. Tôi chỉ chọc quê trước mặt quý vị thôi. Okay, với trước mặt cha mẹ nó thôi. So all I did is that when he's around, I made fun of him, okay, and badmouth him in front of everyone else, and he doesn't get it. He doesn't know, right? We make fun of him. I say, I'm gonna roast him. I'm gonna fry him, kind of thing. Okay, so I send him the most negative vibes. He gets it. He doesn't like it. Isn't that right, Janice? That's what he said yesterday. I don't like you. Right? Twice. He gets it. The children gets our negative vibes. We don't have to say anything. They get it. Cái đứa con nít nó dễ sợ lắm. Tôi chỉ nói xấu nó thôi. Tôi chỉ chọc quê nó thôi. Chỉ nói xấu trước mặt mọi người thôi. Tôi nói xấu nó ở ngoài. Mình nói mà tôi chỉ cái tâm tôi đối với nó là không có gì tốt hết. Đêm khi nó biết. Chiều có nó hay là ngồi đó chọc nó một cái thôi. Tôi không thích thầy. Tới gần nó tôi không thích thầy. Không biết. Isn't that fascinating? 法师说他的实验就是当Joseph 在的时候，他就会取笑他，或者是说他的不好啊，然后让他就是一直给他这个很负面的一些情绪这样子，然后他知道，所以他就昨天他就跟法师说 I don't like you 这样子。See? I prove it in front of all of you. That's what happens. Tôi chứng minh cho trước mặt quý vị thấy đó. Tôi nghĩ xấu nó một cái là bên kia nó không thích tôi ngay lập tức. All I have to do is send him, have
sustain negative feelings towards him, he gets it. He says, hey, I don't like you. You're no good for me. Mình chỉ nghĩ xấu, còn nó xấu thôi, bên kia nó không thích mình. Nên giờ cái nọ mấy cái lọ trọc mình không tốt nào. Biết nó nhảy như vậy. This is how sensitive children are, folks. Have to be extremely careful around children, folks. They know everything. Fascinating? Okay? That's why do not think you're teaching them. You better make sure you're not you get rid of your own anger, you get rid of your own stupidity, your own negative emotions before you think of teaching your children, because they absorb it from you.小孩子就是很敏感，所以你们要大家要注意说，不要觉得说你是在教导他们，你一定要能够想办法消除你的这个愚昧啊，还有你的一些情绪，你才能够真的教导他们。So today he no longer hates me, right, Janice? Not yet. ngày nay nó đâu có ghét tôi đâu. 他说今天是chưa ghét, cái này chưa ghét. 还是问今天是不是还 I still have 还不喜 another 欢 hour left. 还是不喜欢老师 Okay, so I rest my case. We need to be careful. That is, do not try to cross them over before you cross over yourself first. Okay? You need to purify yourself, improve yourself first before you try to improve your children, because you're not improving them. So 所以你要先能够度你自己，才能够度你的小孩。Same thing. You need to save yourself first. All of us need to learn to acquire wisdom first before you can help others. 所以我们大家也都要先你要先能够得到智慧，才能够帮助别人。And then again, I remind you, the path of practice is once you have wisdom, then you have to cross over others first before you cross over yourself. That's when you have wisdom. Until you have wisdom, forget it. 当你一旦得到智慧了以后，你要先度大家，你要先能够度众生，你才能够度自己。Còn phàm phu là phải mở trí huệ mình trước mới nghĩ chuyện giúp người ta được. Rồi khi mình có trí huệ rồi á, mình phải giúp người ta rồi mình mới mở trí huệ mình được. Thành trình độ nó khác nhau. So the first one is that when you don't have wisdom, you need to help yourself, acquire wisdom first. When you have wisdom, then you have to help others before you can deepen your wisdom, broaden your wisdom. That's why the two paths. 所以第一个方法就是你还没有得到智慧之前，你要先能够得到智慧，然后你才可以度自己，然后才能度众生。第二个方法就是你得到智慧了以后，你才能用这种方法来增强你的智慧。So the question I had earlier is that now my children are grown up, I don't dare beat them anymore. Don't give me a chance anymore. Well, I add a little bit of salt and butter here and there, you know. So how do I help them? What's the nature of the question again? I still don't have the wisdom. Okay, how do you teach them? So is it too late or They always learn. They always look to you to learn. It's never too late. You just want to make sure from a parent's perspective, you want to make sure you don't give your children the wrong stuff, the negative stuff. That's the first thing you need to pay attention to. Okay. 所以他的问题是他现在没有智慧，那他要怎么办？就是他怎么教导他的小孩？那法师是说你
你的小孩一直都在观察你，都在跟你学这样子。Cái quan trọng là phải câu hỏi là khi bây giờ mình con nó nít nào lớn rồi mà mình bây giờ mình chỉ còn trí huệ sao mình giúp nó được. Vấn đề là trước sau, vấn đề là mình phải chú trọng, mình phải né, đừng cho tụi nó mấy cái bậy của mình, mấy cái xấu của mình. Cái đó là đầu tiên. That's the first thing you teach. You don't show them. You create a good example. You don't harbor negative things into your system when they're around. For example, you have a fight with your wife and you have a tiff with her and things are happy. When the children are around, you better not have those negative emotions when they're around because it's not good for them. They pick it up. Okay. Any other questions? She says she used to have a teacher who used to beat up all the children students in the class, and they all got to a higher grade. So the beating was pretty good. I agree. It worked. Đúng. Nếu như có hiệu quả như vậy là tốt. Okay. It's important for you. What I'm getting at is that it's okay to beat children when you're not angry. 他说他的问题是说，他说有时候那个以前他有一个老师，他常常会打学生，然后那个学生就会都得到很好的成绩。那法师的意思是说重点是在于你在打小孩的时候，不要心里面不要有恨，或者是生气。Mình có thể quýnh nó được khi mình không giận thôi. Còn mình đang giận mình quýnh nó không được, là hư đó. Có quyền quýnh nhá. Nhưng phải quýnh đó nhá. Sometimes you need to beat them. Sometimes you need to slap in the face. Right, Joseph? Before they listen. It happens. All those are things available. The important thing is that you need to do it in a calm frame of mind, not out of anger. 就是有的时候你是小孩子是需要打他教育他，但是你必须在做这件事的时候，你必须要用很安静的。Tough love. Okay, the question is still how do you help your children? Okay, you help them by talking about your aspiration for something better. Okay, you need to be clear about it. Say, okay, I aspire. This is my aspiration. I'm not there yet. So you share with them your dreams, your goals, and say, I don't measure up to that yet, but this is where I hope to get someday. That's how you help them. Okay. Does it make sense? Yeah. 所以你可以，你现在帮助他们的一种方法就是你可以跟他们讲说，可以告诉他们你的 aspiration， 你想要做的事情，或者是你觉得好的事情，这样子可以分享给他们。虽然你现在没有办法做到，但是你可以告诉他们，哈，志望，你的志愿，对，你的志
你的志向、志愿、志望，对。Thì mặc dù mình chưa đủ trí tuệ nhưng mình có thể nói được dạy nó được là cái nguyện vọng là gì, mình muốn đi cái hướng nào, mình muốn đi cái phía nào nữa. Mặc dù ngày hôm nay mình chưa ở đó tới được, có thể có lâu mình tới được, nhưng mình cái hướng mình muốn đi là như vậy, lý tưởng mình là như vậy, mình dạy nó được cái đó chứ. Ok, mình phải thành thật với nó là thiệt, mình bây giờ mình chưa hoàn thành được cái này, thì cái đó là cái đáng đạt tới, mình dạy nó được. Okay. So you save them time. Nếu mình làm được như vậy là mình giúp tụi nó bớt phí thời giờ. So you show them the way, it's the proper way, you save them time. 你可以Okay. 指点他们正确的方法。Okay, moving on. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Okay. See, so quiet all of a sudden. I told you, it's painful. Nói trước rồi quý vị không tin thôi. Okay, living the home life, xuất gia. Kinh nói là cái công đức khi mà xuất gia là cái công đức khi một người xuất gia là còn công đức còn cao hơn là núi Tu Di, sâu hơn là cái đại hải, rộng như là không trung. Và nhờ cái thiền căn mà của xuất gia nó sẽ đắc đạo. Okay, so the sutra says that the merits and virtues of living a home life is bigger than Mount Sumeru, deeper than the great ocean, wide as empty space, and it will ultimately help you accomplish the way.出家的功德非常的大，这须弥山大比虚云山更大，大于虚云山，然后深于这个大海，然后我就不用多做解释，然后这可以帮助你得到。And there are 4 kinds of living a home life. Có 4 cái loại xuất gia. Body and mind, mind not body, mind but not body, body and mind both not. So 2 are good, 2 are not. Which ones are good, which ones are not? I'm asking you. Which are they good or not good? Mind and not body. And what? And body and mind? Those are good? Huh? It's one of them, mind and body. So that's mind but not. Mind and not body is good? Body is not. 4 là xuất gia với tâm với thân, xuất gia thân mà không xuất gia tâm, xuất gia tâm mà không xuất gia thân, tâm với thân đều không xuất gia nha. Okay, 2 cái loại tốt. Okay. So basically it's the mind, what you say. Leave home the mind. Okay. Đại khái nếu xuất gia với tâm thì tốt, còn với thân thì and this is what happens. This is number 2 is common. This number 2 thing is very common, where people leave the home life with the body and not with the mind. 那就是有4种出家。It's more common than you think. For example, the Lefon people would hang around the family. 心不出，心出家身不出，身心都不出家。就是有4种出家，一直是身心出家，还有身出家心不出，心出家身不出，还有身心都不出家。然后有2种是好的，2种是不好的。
那基本上就是心不出家是不好的。This is a very common occurrence in a sangha. Cái chuyện mà người tăng đoàn, cái chuyện này thông thường lắm nha. Người xuất gia rồi nhưng đều mình còn kẹt với liên hệ gia đình rất là nặng. Phải không? Tôi đâu có bị cái đó không? She didn't have that problem. For the rest of us, it's a common problem. Okay, chapter 4, 458. Moreover, limitless Asamkhya kalpas ago, a Buddha named Pure Lotus Eyes, thus come one, appeared in the world. His lifespan was 40 kalpas. During this Dharma image period, an arhat who had great merit and who crossed over living beings, teaching them as he encountered them, met a woman named Bright Eyes who made an offering of food to him. Can you do Chinese? 厌福众生业感品第4，复于过去无量阿僧集结，有佛出世，名清净莲华目如来，其佛寿命40劫。相法之中，有一罗汉福度众生，因次教化，欲依女人，自约光目，摄食供养。Lại nữa, trong quá khứ vô lượng a tăng kỳ kiếp trước, có Đức Phật xuất thế danh thanh tịnh liên hoa mục Như Lai. Ngài thọ mạng 40 kiếp. Trong thời tường pháp, có một vị La Hán đem phước độ chúng sanh. Nhân dịp màu á, vị La Hán ấy gặp một nữ nhân tên Quang Mục, thiết trai cúng dường. A Buddha appeared in the world. Phật xuất thế. Trước khi xuất thế thì có xét 3 cái việc, 5 cái việc. Before appearing in the world, they make a 5 contemplation, whether living beings are ripe, roots are ripe yet, whether or not it's type, which country to be born, which caste, and cause and condition with the parents. Thì xét cái gì? Cái căn cơ chúng sanh đã chín chưa? Đúng thì giờ đã tới chưa? Sinh vào cái nước nào, sinh vào cái dòng họ nào, và ai sẽ là cha mẹ. 佛出世之前有想过以下5点，第一个就是众生成熟了没，第二个就是时机到了没，第三个就是什么国家出生，which caste 什么阶级，还有什么种族，什么种族，past cause and conditions， 对，还有是什么因缘这样，像是谁会是佛的，生做谁的孩子。 The Buddha's appearance in the world is a very, very precise manifestation. Phật mà xuất thế là một cái hiện tượng rất là chính xác. Thì đúng lúc Phật mới xuất thế. Thì Phật chỉ xuất thế khi nào có đủ người chúng sanh Phật mới tự cứu độ, Phật mới tới. So for example, the living beings must be ready to be crossed over. That's when the Buddha will appear. Okay, and then, for example, he needs to be born, take on a human body. Then he needs to pick an area where he's going to be born. So, for example, if Shakyamuni Buddha were to appear, let's say in Europe during the medieval times, he wouldn't have a chance. Or would be born as a Roman, he wouldn't have a chance either. Okay, because he would have been killed, murdered way before anything happens. Because they do not tolerate dissent. So that's why this Buddha appearance is a pretty involved process. Những cái nhân duyên của chính Phật mới xuất gia được, mới xuất thế được. Tại chẳng hạn như mà nếu như mà chúng sanh mà căn cơ mà chưa chín thì Phật không thể nào cứu được. You cannot be taught until
your right to be taught. So it's the same when you teach children. You cannot teach them until they can absorb it. Okay? Giống như dạy con cái vậy. Đâu dạy nó được. Khi nào nó có thể tiếp nhận được cái lời dạy của mình mới dạy nó được. Còn dạy trước nó cũng vô ích thôi. 举例来说，众生就是要等到时机成熟的时候，你才出来，你才可以教他们这样子。那就好像你教小孩子一样，如果你时机成熟了，你才可以，他们可以接受你的教导的时候，你才可以教导他们。Is a Sanskrit. It has a few meanings: non-birth, killer of thieves, and non-outflow. Vô sinh, sát tặc với vô lậu. Đó là nghĩa của A-la-hán. 罗汉有三个意思，第一个是无生，第二个是 killer of thieves， 杀。Okay. 无生 meaning that he's no longer subject to birth and death. Vô sanh có nghĩa là người A-la-hán không còn phải luân hồi trong cái vòng sanh tử nữa. Ngưng cái được, có cái khả năng mà ngưng được cái sanh tử. 表示说他不会再他不需要轮回生死。Okay. And the killer of thieves, is that they put an end to the view and thought delusions, which are considered thieves. They will rob us of our Buddha's essence. Cái sát tặc có nghĩa là những cái kiến hoặc với là tư hoặc ấy, là người A-la-hán đã diệt trừ cái hoặc đó rồi. Thành ra những cái hoặc đó ngoài là những cái tặc, những cướp, nó cướp cái Phật tính của mình. View delusion is jian huo. Thought delusion is sư huo. sư huo. Jian huo. Huo. 思想的思。思。惑是迷惑的惑，是不是？惑是 stupidity or delusion. 是惑。所以他们没有 ，they don't have those types of delusions anymore. 对，他们就没有这种。Okay, and for non-outflows, 对，跟vô lậu, 无漏或meaning that they are able to cut off all afflictions. 他们可以就是断除所有烦恼。Afflictions is 烦恼。And because they have ended afflictions, when we make offerings to them, we obtain blessings that are without outflows. That's how we create non-outflow blessings. 因为他们已经断除烦恼，所以我们如果供养他们的话，我们会有得到这样子的。Tại vì những người A-la-hán này khi mà họ đoạn cái lậu họ rồi, thành ra họ không còn phiền não nữa. Có nghĩa là khi mình cúng dường những người A-la-hán thì họ giúp cái phước điền để mình có thể tạo ra những cái phước mà vô lậu. Nếu mình cúng với người thường thì cái phước mình chỉ là phước có lậu, còn mình cúng cho người mà vô lậu, cái phước mình là phước vô lậu, nó lớn hơn cái tưởng. Cái phước đó là phước làm mình thành đạo. So in cultivation, you need to create the blessings that with outflow, as well as blessings with no outflows, because the blessing with no outflows is a kind that will help us accomplish the way in our cultivation.
What is outflow? Chinese. Okay, you have to teach him not to get outside of the gate. It's not supposed to go outside of the gate. That. Can you translate that or? Outflow 是漏尽吗？你有漏的福，也需要无漏的福，才可以是形成成道。是无漏的福会帮助你，对不对 Okay. Offering of food, cúng dường đồ ăn, sự cúng dường, the 5 kinds of merit and virtues, của trùng được cung tập, 5 cái loại công đức. First of all, the first is the giving of life. Thứ nhất là thí mệnh, sư minh. Number 2 is giving of form, sư sở, thí sắc. Thứ ba là giving of strength, sư ly, thí lực. Thứ tư, giving of security, sư an, thí an. Number 5, giving of eloquence, sư biên, thí biên. Okay. Why giving of life? It's clear, right? Because without food, we will perish. Food nourishes our body. Cái đồ ăn nó kéo dài cái mạng sống của mình. Thành khi mình cúng cho người ta thì mình cũng kéo dài cái mạng sống người ta luôn. Mình cùng mạng sống của mình. 第一种就是侍命，就是给食物。Food nourishes our life. Therefore, when we offer food to others, helping nourishing their lives, therefore our life is also lengthened. 所以你供养食物的时候，就是用食物供养会 Giving a form 会帮助他。Nếu như không ăn đủ thì người mình ốm, nó xấu xí lắm. Thành con người phải có đủ đồ ăn để mà có một tí 延长他们的生命，所以也因此我们就有延长我们生命的功德。So you need food to sustain the shape of your body. Otherwise, when you see, sometimes you see those monks who are like this, okay, this scary. It's too extreme. 然后可以帮助他们吃比较多。Master Xu Yun is skinny his entire life. 可以供养食物的话，就是第一就是帮助他的生命。như ngài Hư Vân vậy. 第二就是帮助他的 cái đời ngài 这个不会看起来这么 ngài tí nào cũng ốm cũng 这么瘦，帮助他的形象。 thành cái sắc nó không được dịu dàng, nó không được. So the giving of a form makes the form more appealing, more felt, more attractive. 是试色，就是让看起来比较。 And then the giving of strength, cho cái lực, because you know if you don't eat enough, you don't have enough strength to lift heavy things. Example, it's clear, right? Thẳng như mình ăn không đủ đồ ăn thì không có sức mình nhắc những cái đồ nặng hay làm việc nhiều. Giving a security. 然后势力就是让你有力气这样。 Thí an. What is giving security? Giving security is that you don't need to risk, take risk in acquiring food. Okay. Because let's face it, you lay people are risking your life, risking your strength, risking your health to earn the money to buy food. Okay. And therefore, when you give the food away, then those people don't have to take this kind of risk to obtain the food.
it's kind of raw to say that scary. But the fact of the matter is that we when we go out to work, we're risking our lives. Actually, we hurt, harming our health for the sake of earning money. Cái chuyện thí an là sao, là nhà người thường người ta đi làm việc, tức là ta tới cái không sợ làm việc làm, cái chuyện việc làm đi làm việc mỗi ngày là hại sức khỏe. Mình đổi sức khỏe của mình là lấy tiền, chứ đâu phải là miễn phí. Xong lấy cái tiền đó mua đồ ăn để mình nuôi dưỡng cúng dường, hoặc là mua thuốc để mình chữa cái bệnh của thân mình. Thành khi người ta cúng dường đồ ăn cho mình chẳng hạn, thì mình không có cần làm những cái việc đó, thờ cúng sự an ninh cho cái thân thể này. Mình phải biết ơn. So I'm saying that for us left-home people, when you make offerings of food to us, we need to be mindful of the fact that if the food, the offering that you gave us, it came at a price, your personal price, and therefore we need to be aware that you're offering us the kind of security that we would not otherwise have. Okay. I'll just translate. 是安，就是说，就是让他们有安心，可以不用像我们一样要去外面工作啊，然后去寻找担心说没有食物这样子。This is more for left-home people here that I'm stressing this on, because that's what the favor you're doing to us. Người xuất gia phải biết cái ơn, phải nhớ cái ơn. 就是我们给他们一个帮忙这样子。And finally, you're giving an elephant. You keep on translating because we don't need to wait for your translation, right? Because only I can just do it, yeah. So giving an elephant is basically, if you don't have enough food in your stomach, you don't have any energy to be able to express yourself. Okay. Cái thí biện là gì? Thí biện là khi mình không đủ sức, mình không đủ dinh dưỡng thì mình không đủ sức, thì mình ta giảng người ta được. Mình cần rồi đó. Nhiều khi mà đói quá không có hơi mà giảng rồi. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? 464. What is your wish? Asked the Arhat. Bright Eyes replied, on the day of my mother's death, I perform meritorious deeds for her rescue, but I do not yet know in what path she has been born. Đỗ Han问之，意愿何等？万母答曰：我以母亡之日，自辅救拔，未知我母生出何惧。Is it okay? Thank you. Vì La ngoài muốn cầu nguyện gì? Con một thưa từ ngày mẹ mất, con cấp phước để cứu vớt cho mẹ. Không biết hiện này sinh đến chỗ nào. Okay. This is very special. This lady is very special. Cái người đàn bà này đặc biệt lắm. Là nói là khi mà mẹ chết rồi cúng dường, làm những việc thiện cúng dường để hy vọng cứu cho mẹ. Và mong mỏi muốn biết được là bây giờ mẹ sinh khỏi nào. Thấy thấm thía vậy sao không? You see how difficult for her to let go of her own mother. She's very attached to her mother. Her mother died, and she would make a lot of offerings to help rescue her. And then, yet at today, she still wants to know where she's gone. So when you make offerings to arhats, khi mình cúng dường với người A-la-hán,
And this is what the Chinese excel in doing. I know about this. Người Tàu biết cái pháp này rõ ràng. Người Tàu là chuộng cúng dường cho A-la-hán dễ sợ. So they're sages, therefore when you make offering to sages, you have tremendous blessings that will help you get what you want. Mommy, I got it. Okay. So all you have to do to get what you want, whether it's a job or children or promotion, then you just have to go find an aha, make offering of aha, and you get what you want. It's simple. Cúng dường người A-la-hán lời lắm, mà tại vì cúng cho người A-la-hán thì phước đức lớn dễ sợ lắm. Lớn đội mình cái phước đó mình muốn được gì là muốn gì là được nữa. Thành ra nếu mà cái cách mà toại nguyện của mình là chỉ cần kiếm người A-la-hán cúng dường người ta xong xin A-la-hán cái gì cũng xong, cái gì cũng được. Muốn trừ bệnh, bớt bệnh cũng hết bệnh. Muốn giàu cũng được giàu, muốn được con đẻ ra con. And the bright eyes behavior is a basis of gratitude. It's manifested in gratitude, and as the sutra says, if you know gratitude, then it's the basis of great compassion. If you don't know gratitude, then you are even worse than an animal. Trên dạng là nếu như biết ơn thì cái đó là cái căn bản của cái đại bi. Còn nếu mà không biết ơn thì còn tệ hơn là súc sanh. That's why in the Asian culture, we highly value loyalty. Thành ra cái văn hóa người Á Đông mình trồng cái trung thành. Cái trung thành là một cái biểu tượng của cái lòng biết ơn. Đó là cái đặc biệt của cái nền văn hóa Á Đông mà thường bên người Tây phương có trong mạnh. So the Asian culture is a lot stronger as far as because they highly value loyalty, versus the Western culture is not as strong. You disagree with that? Well, in California, especially, loyalty almost Yeah. Is it some personal experience you share with us? You care to share with us? Ông nói ở cái vùng Cali này là trung thành hình như là không còn nữa luôn. Well, yeah, everything is very short-lived. I ran into someone who worked his butts off for 35 years, working in the movie industry. At the age of 50, his body is broken. He's still single. He's jobless. He can't take care of himself. And until today, he was driving around with a Porsche. He would go to parties, and women throw themselves at him and kind of thing. Now he's alone by himself. The worst part is he worked so hard in his entire life, he never knew how to relate to people. So he's so lonely and existing. Horrible. Yeah. It's terrible. Yeah. But that's what people value in this area. That's those short-term benefits, short-term gains. Cái kỹ nghệ mà mấy coi phim nào họ xài người thôi, họ không có cái sự trung thành, họ không có sự biết ơn đâu. Chỉ xài xong vắt chanh bỏ vào vùng này. Okay, next.
468. Out of pity for her, the Arhat entered into samadhi to contemplate and saw that Bright-Eyes' mother had fallen into the evil path where she was undergoing extremely great suffering. The Arhat asked, when your mother was alive, what deeds did she do that she would now be undergoing such extreme great suffering in the evil path? Bright-Eyes replied, my mother enjoyed nothing better than eating fish, turtles, and the like. She particularly relished the fried and boiled roe, and because she was fond of eating, she took thousands of lives. O venerable, compassionate one, how can she be saved? Can you read it for me? Yeah. 罗汉明知为入定观，见光目女母堕在恶趣，受极大苦。罗汉问光目言：汝母在身作何行业？今在恶趣受极大苦。光目答言：我母所习为好食，是鱼鳖之属，所食鱼鳖多食其子，或炒或煮，兹勤食此堪计其命数，千万复倍。尊者慈悯，如何哀救？ Vì La Hán thương mà nhập định quan sát, thì mẹ con Mục đọa ăn thuốc, thọ cực đại khổ. Ngài hỏi quan Mục, mẹ con lúc sống tạo hành nghiệp nào mà nấy phải thọ cực đại khổ trong ác thú? Quan Mục thưa, thói quen của mẹ con chỉ thích ăn loài cá và ba ba. Thích ăn nhất là cá và ba con, hoặc chiên hoặc nấu, tha hồ mà ăn. Số lượng sinh mạng của chúng tính ra hơn ngàn vạn. Xin tôn giả từ mà dạy con biết làm cách nào để cứu mẹ. The Arhats has spiritual penetration. Người A-la-hán có thần thông. Người A-la-hán có thể nhập định. Người ta nhập định bằng cách người ta chú tâm một cái, ông tác ý một cái là ông nhập định. So by volition, he can enter samadhi. He strikes up a power to enter samadhi to do his contemplation. That's how he can see where he can know. Okay. Whereas the Bodhisattva, the wisdom level is higher, samadhi level is higher, and therefore they can just know on a snap of a finger. Người A La Hán phải cần nhập định, phải tác ý mới biết được, mới mở thần thông được. Còn ngài Bồ Tát, cái pháp người ta tu khác, ngài Bồ Tát cái pháp người ta tu trong cái dùng chuyên môn dùng trong cái đồng. Người A La Hán phải tình người ta mới có cái thần thông được. Còn người Bồ Tát, cái pháp Bồ Tát tu người ta phải dùng những cái thần thông trong cái đồng. Thành ra người ta công phu người ta cao hơn, người ta muốn người ta biết ra được. Okay. And what is meant by saw, thấy, có nghĩa là cái thần thông người ta đó, thấy được gì, thấy được cái they see that the mother is experiencing great suffering, meaning that she fell into the intermittent hell. Thấy cái đang thọ cái đau đớn dễ sợ, cực khổ dễ sợ, có nghĩa là thấy được cái người mẹ của bà này là bị đọa vào cái ngục vô gián. Tại sao đọa vô gián? Tại vì thích ăn đồ ăn biển. How did she get there? By enjoying seafood. Somebody is smiling. Có một người đang cười. Anyone like seafood? Congratulations. If you like fish, turtles and the like,
Whether you like fried or boiled, especially raw, and maybe, what is it, caviar? Okay. All those are beautiful experiences. What's in store for you? Sư cô bây giờ ăn, quý sư cô bây giờ ăn cái là caviar chưa? Biết caviar gì không? Không biết hả? Tội nghiệp quê mùa quá. Biết caviar gì không? Người Tây phương á, người đây á, nó thích ăn cái loại caviar đó, là caviar cái loại trứng cá. Trứng cá mà cũng là ngon, là thịt loại cá mà beluga, cá thu mà bên nước Nga xô, đó mới là ngon nhất. Cái loại đó có đó là nó bắt con cá, nó giết con cá xong nó rạch cái bùn ra, xong nó lấy cái trứng cá ra, xong trứng nó còn tươi như vậy, nó để vào trong cái lon, rồi xong nó gửi đi, để cái muối xong để lon. Thành lúc người ta mua cái caviar này thì người ta mới lấy cái bánh mì nhỏ nhỏ, xong rồi lấy cái muỗng, múc cái trứng đó, ta để trên cái mì. Tức là bánh, gọi là cái bánh giống như bánh Ritz này, cái bánh mà giòn mà, bánh mì, bánh nhỏ nhỏ đó. Xong ta để cái trứng lên, xong trứng cá, cái caviar lên, ta ăn cái đó, thì nó ăn nó mặn. Okay. Nó bùi, xong ta uống champagne. Cái đó là người giàu chơi kiểu này. I was describing to them in Vietnamese how people eat caviar in this country with champagne. It's supposed to be a good life. Nó sung sướng á, để làm gì? Để cuối cùng để sau khi chết có thể đọa được địa ngục. Fascinating what people do. Can you describe to Auntie? Have you tried caviar? Never tried caviar? Has she tried caviar? 吃过吗？没有吃过吗？ăn caviar kìa, cái người ăn caviar. Phải ăn đó, phải ăn tôi uống sẵn vào. Đặc biệt á, tụi nó mê, mấy người nhà giàu tụi mê cái này. The rich people are really like enjoy doing this, right? I mean, it's like the finer things in life is like caviar and champagne, right? You tried that before, right? Yeah, I had it a long time ago. Yeah, right. Long time ago, last week or something like that. It's really expensive. Very, very expensive. It's really too expensive. Is that good? I don't get it. I mean, what's so? It's not. You have to acquire taste, I think, for a lot of things. You just you have to grow up. I know people they love it. They go crazy. I mean, just a little bit like that could be like, $1,000. Yeah. I mean, you're looking at like, really small amount. So it's the same thing like Dom Perignon, champagne. I don't know what these are. I have friends that drink a Magnum. It's like $500 or something. Yeah. They're that rich. Huh? I never tried it, so I'm glad I'm among. Okay. 472. The Arhat pitied her and established an expedient device and said, with a sincere resolve, be mindful of pure lotus eyes, lest come one, and also make carved and painted images of him. Both those living and those who have perished will be rewarded. 罗汉敏智为作放边，观光目眼，劝光目眼，汝可去成念静静莲华目如来。这是什么？兼塑化形象，在往获报，准往获报. Vị La Hán vì thương mà chi dạy cách thức khuyên qua mục hãy chỉ thành trì niệm danh hiệu của Đức thanh tịnh liên hoa mục Như Lai, lại đắp vẽ hình tượng của Ngài mà thờ phụng thì người còn kẻ mất đều được phước báo. Making images creates a lot of blessings, tạo tượng Phật tạo rất nhiều công đức.
Thì có người hỏi, the king asked the Buddha, after the nirvana, if living beings create Buddha images, they get what kind of blessings? Khi con vua hỏi Phật sau khi mà Phật nhập niết bàn rồi, những người mà tạo những cái hình tượng của Phật đó, thì được cái phước gì? The Buddha replied, those who create my images will obtain limitless merit and virtues that cannot be counted. Life after life, they will not fall into evil paths. Chúng sanh khi mà tạo những cái hình của ta thì sẽ được vô lượng công đức. Đời đời kiếp kiếp sẽ không bao giờ rớt đọa vào ác thú. When they born into the human and God's realms, they enjoy blessings and bliss, up to including becoming great Brahma Heaven King. Sẽ sinh vào cái cõi người với cõi trời để mà hưởng những cái thú lạc và có thể thành đại phạn vương. The appearance are upright and without compare. Cái sắc tướng họ là được đoan trang và vô bỉ. Eventually they reborn in Amitabha's land, become great Bodhisattvas, most venerated Bodhisattvas, and ultimately attain Buddhahood. Và trong tương lai họ sẽ được sinh vào Tây phương cực lạc, thành đại Bồ Tát, những Bồ Tát mà được tôn kính nhất và cuối cùng sẽ thành Phật. Đó là cái công đức của tạo tượng Phật. Those are the merit and virtues from making images of the Buddha. So easy, isn't it, huh? Dễ quá ha. Chỉ cần làm như thế là mình sẽ thành công. Đòi công đức như nữa, người ta đã trả tiền còn đòi công đức như thế nữa. Được trả tiền còn đòi thêm như nữa. Nếu mà làm free mới được công đức, chứ còn làm lấy tiền mà đâu đòi công đức gì nữa. She asked, the question is that what about the carvers, the people who make these images? Are they creating any merit and virtues? I said, what else you want? You get paid already. You want more merit and virtues on top of your salary and your labor charges? Be reasonable. When you do it for free, yeah, you have some merit and virtues. You do it for money, you ain't got nothing. Okay, I know of people who carvers of Buddhist images. You know what they do? Có một vài người ở Đài Loan, tôi biết mà họ trước khi họ khắc cái tượng, biết họ làm gì? It's such a cushy job that he has nothing else to do. You just carve the Buddha images and you make a lot of money because he's carved a Buddha image and then you can sell it for thousands of dollars from a piece of wood. So it's tremendous gross margins right there. And they have so much free time that what they do, before they carve the Buddha images. And you want merit and virtues? Đúng. Chứ cô tưởng tượng nó giàu, tụi nó làm tiền bằng cách là nó đi cục gỗ như vậy, xong nó khắc ra, nó bán một tượng, nó bán biết bao nhiêu ngàn, 7-8 ngàn, 10 ngàn đô la. Ok, nó lời như vậy, thằng nó bán cái tường là nó lời thôi. Nó rảnh rỗi thì giờ làm gì, trước khi làm, trước khi khắc hả, lấy ly rượu, lấy ly đế rồi uống cái xì cái đó xong cái khắc, không đòi công đức gì nữa. Yes, the people who offer Buddha images to the temples, their blessings are very big indeed, because the Buddha images you offer, people will then go and bow to the Buddha images. That's true. Yeah, that's the merit and virtues to you. Những cái người ta tới để cái tượng đó mà Phật tử tới cúng lại cái tượng đó,
Tức là cái công đức lại đó là cái người cúng dường lớn. It's so big because look at the limitless number of people who will in the future will be coming and making prostration to the Buddha images. Bởi nó lớn dễ sợ. On hearing this, Bright Eyes renounced everything she loved, afterwards drew an image of that Buddha and made offerings before it. Moreover, she wept sorrowfully as she respectfully gazed at and bowed to that Buddha. During the second half of the night, suddenly, as if in a dream, she saw that the Buddha's body, dazzling gold in color and as large as Mount Sumeru, emitting great light. Quang mu vẫn nhị, chỉ sở所爱，寻花佛香而供养之，复恭敬心，悲泣瞻礼。忽语夜后，梦见佛身金色光耀，光耀，谢谢。如须弥山，放大光明。Quan Mục nghe như vậy, tức khắc xả bỏ những gì mình yêu thích, tiền bạc tượng Phật mà cúng dường, cùng cực tôn kính. Quan Mục thầm khóc và chiêm ngưỡng và lại. Bổn phần sau của đêm ấy, Quan Mục mộng thấy thân Phật, ánh vàng rực rỡ như núi Tu Di, phóng ánh sáng lớn. Dreams, mộng. She renounced everything she loved and drew an image of that Buddha and made offerings to her. Tức khắc bỏ những gì mình yêu thích và tìm về tượng Phật mà cúng dường. Shows extreme sincerity. Because extreme sincerity, she got a response and she dreamed of the Buddha's body. Xả bỏ hết tất nhiên yêu thích, cúng dường cái tượng Phật. Thì cái đó sẽ chứng tỏ là cái người này cái người này rất là thành tâm. Vì cái thành tâm như vậy mới được cái sự cảm ứng ngay lập tức. Cảm ứng gì? Là đêm mơ thấy Phật. Anyone dreamt of the Buddha before? Có ai mơ thấy Phật chưa? You? Which Buddha do you see? That's amazing, because I never dreamt of a Buddha before. Ông mơ thấy Phật, mà tu gì mà tôi mơ thấy Phật đó. So what was the condition? Actually, this here she saw the Buddha in golden dazzling light. So this bright eyes lady is something else. Thấy được mơ thấy Phật như vậy là chuyện phước đức lớn như sợ, phước báo lớn như sợ. Sau chắc chắn sẽ thành Phật. Alright. 480. Four kinds of dreams. 4 cái loại mộng. You dream because your body is not balanced. Thứ nhất, mình mơ là tại vì cái tứ đại mình nó bị không được thăng bằng, maybe loạn. Or you dream of what was seen during the day. Okay. Hoặc là mình thấy cái gì ban ngày mình thấy, ban đêm mình mơ thấy. Anyone that happens a lot? Everyone, right? Ai cũng có cái mộng này đúng không? Or you dream of the God and humans. Okay. Mơ thấy người, thấy thiên. Ta đem cái điềm lành hoặc điềm ác cho mình thấy được. Or you are thinking dream.
kiếp trước mình có cái tạo nghiệp hoặc là làm tốt, thì bây giờ nó hiện, nó báo cho mình biết là chuyện tốt hay chuyện xấu. Okay, so the first two kinds of dreams are nonsense, whereas the last two are really good things. Thành cái loài mà tứ đại nó bị không thăng bằng, hoặc là mình mộng mị chừng một ngày đó, thì cái mộng mị đó, cái chuyện tầm bậy không có gì đáng kể. Còn cái chuyện mình thấy cái tiên báo, hoặc là mình thấy được cái nghiệp quả của mình đó, nó báo nghiệp quả cho mình đó, thì cái đó là chuyện cái mộng đó có thể tin được, chuyện tốt. Okay. 481. This Buddha said to Bright Eyes, before long your mother will be born in your own household, and as soon as she can know hunger and cold, she will speak. Shortly thereafter, a maidservant in the house bore a son who spoke within 3 days of his birth. Lowering his head and weeping mournfully, he said, in life and death, one must undergo retribution for his own deeds. I am your mother and have been in darkness for a long time. Since leaving you, I have constantly been reborn in the great hells. As a result of receiving the power of your meritorious deeds, I have been able to be reborn, but only as a poor son of low station. My lifespan, however, will be short, and after 13 years, I will fall into an evil path again. Do you not have some way to effect my liberation? You have to help me here. It's too long. 而告光目，汝母不久当生儒家，参决饥饿，即当言说。其后家内悲生一子，未满3日，而人言说，稽首悲泣，告于光目，生死业缘，果报自受。我是汝母，久住暗冥，自别如来，累堕大地狱，蒙如福利，方得受身，为下贱人，又复短命，寿年13，更落恶道。如有何计令吾脱免? Mà bảo con một mẹ con không bao lâu nữa sẽ sinh trong nhà con, hễ biết đói lành là biết nói. Sau đó nữ tỳ trong nhà con buộc sinh ra một đứa bé, chưa đầy 3 ngày mà đã biết nói. Cúi đầu tủi khóc, đứa bé bảo con mục, sinh tử nghiệp duyên phải tự chịu quả báo. Ta là mẹ con đây, lâu nay ở trong chỗ đen tối. Từ khi biệt ly với con, lũy đọa trong đại địa ngục. Nhờ phước lực con làm mới được sinh làm người, nhưng hạng hèn hạ mà chết yểu. Năm 13 tuổi sẽ lại bị đọa ác đạo. Con có cách gì cứu mẹ cho thoát miễn? Very unusual for a child to speak after 3 days. Chuyện lạ là đứa con nít mới sinh có 3 ngày nói được ngay lập tức. And another strange thing is that she dreamt of the Buddha. Rồi trước đó là mơ thấy Phật nữa, một cái ánh trong cái hào quang bằng vàng rực rỡ. Thành ra cái bà quan mục này không có nghi gì nữa, biết chuyện sự thật. So she had absolutely no suspicion it's her own mother. So she knew, she understood then the mother fell into the bad the bad places because of her killing karma and her slandering karma. Biết là bà đọa địa ngục là tại vì cái nghiệp sát sinh, vì cái nghiệp phỉ bán pháp. Keep in mind that according to our sutra, it says, nice words are like warm with soft fabric. Harsh speech, you will receive spare and blade retribution. Kinh nói rằng nếu mà dùng cái chữ mà nhã nhặn mà nói thì
mình được ấm áp và mình được áo quần êm áp. Còn nếu mình dùng cái lời thô mà nói, thô dữ mà nói, thì trong tương lai sẽ nhận cái giáo và đao quả báo. Of the offenses we create, living beings create, the killing offense is the worst kind. Những cái nghiệp mà chúng sanh tạo á, thường á, thì cái nghiệp mà sát sinh á, nghiệp sát á, những cái nghiệp tệ nhất, quả báo nó nặng lắm. And slandering and scolding karmas are the precursor to the 1,000 evils. Cái mà mắng chửi người ta, với là cái mà cái nghiệp đó là nó mở cửa cho vài cái thứ ác đi theo sau. Okay, any questions, comments? Uh, 489. Bright eyes heard this and wept bitterly and sat into empty space. May my mother be eternally separated from the hells. And after these 13 years, may she be free of her heavy offenses and leave the evil paths. O Buddhas of the 10 directions, have compassion and pity me. Hear the vast and great vows which I am making for the sake of my mother. If she can leave the 3 paths forever, leave being of low station, up to and including leave the body of a woman, and never again have to endure them, then, before the image of the thus come one pure lotus eyes, I vow that from this day forth, throughout hundreds of thousands of tens of thousands of millions of kalpas, I will rescue living beings who are suffering in the hells for their offenses, and others are 3 evil paths. I will rescue them all and cause them to leave the realms of the hells, hungry ghosts, animals, and the like. Only when the beings who are undergoing retribution for their offenses have all become Buddhas, will I myself accomplish the right enlightenment.光目闻已，地类好气而白空界，愿我之母永脱地狱，必13岁，更无重罪，即立恶道。十方诸佛慈哀悯我，听我为母所发广大誓愿，若得我母永离三途，即私下见，人至女人之身永劫不受者，愿我自今日后对清净莲华目如来向前，却后百千万亿劫中，应有世界所有地狱及三恶道诸最苦众生，誓愿救拔，令离地狱恶趣、畜生恶鬼等，如是罪报等人，尽成佛境。我然后方成等正觉。Có một nghe như vậy, hướng lên không gian, gào khóc mà các bạch, nguyện cho mẹ con vĩnh thoát địa ngục. Hết 13 tuổi thì không còn trọng tội và miễn vào ác đạo. Chư Phật mười phương xin từ mẫn con, chứng minh cho con vì mẹ mà phát đại quảng nguyện. Nếu mẹ con được vĩnh thoát tam ác đồ và thân người hèn hạ, cho đến cái thân nữ nhân cũng vĩnh viễn không làm nữa, thì trước tượng đức thanh tịnh Liên Hoa Mục Như Lai, con nguyện từ này sắp đi cho đến 100.000 vạn ức kiếp sau, bao nhiêu tội khổ chúng sanh ở trong địa ngục và tam ác đạo của các thế giới, con thề nguyện cứu vớt làm địa ngục ác thú, súc sanh, ngạ quỷ đẳng. Những kẻ tội ấy, tội báo ấy
Thành Phật cả rồi con mới thành chánh đẳng, chánh giác. We all have gone to the hells. Chúng mình ai cũng đã tới địa ngục rồi. Is that shocking to you? Does it surprise you? Sure about that? Absolutely. Everybody's over there. Yes. Ai cũng đã tới địa ngục rồi. For me, it's very recent as well. That's the nature of the revolution in the wheel. Since beginningless time, the concept in Mahayana is that the time, since beginningless time until now, we've been cycling in the sixth path ceaselessly. Trong cái quan điểm của Đại Thừa là mình có cái quan điểm gọi là vô thỉ. Trước khi một thời gian nó bắt đầu á, nó bắt đầu từ vô thỉ, nó không có bắt đầu luôn nữa. Từ lúc xưa đến nay đó, từ lúc cách đây vô thỉ, không biết bắt đầu lúc nào nữa, là mình đã luân hồi trong cái lục đạo. This is only Mahayana. All the other faiths, they say there's a beginning where you got creation. So in Mahayana, there's no beginning. Since endless time, since beginningless time, that's what I mean. Thành bên Phật giáo mình có cái quan điểm là vô thỉ như vậy. Trước khi mình có thể biết được, lúc biết được lúc bắt đầu lúc nào nữa là mình đã luân hồi trong lục đạo. Thành ra mình đã xuống đọa địa ngục rồi, như là mình quên ấy. Mình không biết rằng, mình đừng quên rằng we tend to forget that there is a very slow climb out of the hells. Một khi mình đọa địa ngục rồi, mình ra khỏi địa ngục rồi là chuyện khó khăn rồi, mình thoát địa ngục rồi mình bò, mình leo từ từ. So first of all, you have to go. The first proper retribution is that you undergo a lot of sufferings in the hells for a long time. Mình đọa địa ngục một cái là mình phải chịu khổ rất là lâu. Khi mình thoát khổ rồi thì mình leo lên cõi súc sanh, là mình phải làm cực khổ mà không có đủ cỏ để ăn, không có đủ nước để mà uống. And once you get out of the hells, you get in the animal realm where you need to toil and then not have enough water and grass to feed yourself. And then we were born to the hungry ghost and undergo starvation and thirst. Xong mình sanh vào cõi ngạ quỷ để mình chịu cái đói, cái khổ, cái đói với cái khát. Rồi khi mình thành vào cái loài người rồi thì mình sinh vào cái gia đình hèn hạ. When you get the human realm, you're born to a lowly station. All right, we forgot all of that. That's why we can afford to live a happy life. Rồi quên mấy cái đó mình mới yên tâm mình sống hạnh phúc được. After making this vow, she clearly heard the less come one clear lotus eyes say to her, "Bright eyes, you have great kindness and compassion to be able to make such a great vow for your mother's sake. I see that your mother will cast off this body after 13 years and will be born a Brahmin with a lifespan of 100 years. After that life, she will be born with a lifespan of Kalpas in a land of no concern. After which, she will accomplish Buddhahood
and cross over as many men and gods as there are sands in the Ganges sands. 发誓愿以具闻清净莲华目如来而告之曰：光目如大慈悯，善能为母发如是大愿，吾观如母13岁毕，舍此报矣。身为梵志，寿年100岁，过世报后，当生无忧国土，寿命不可计劫，后成佛果，广度人天，数如恒河沙。Bác thề nguyện rồi lại nghe rõ thanh tịnh liên hoa mục Như Lai bảo: Quang mục lòng từ mẫn của con thật lớn lao, biết vì mẹ mà phát đại nguyện, ta thấy mẹ con hết 13 tuổi, bỏ quả báo này rồi sẽ sinh làm một vạn chí, sống 100 năm. Cái quả báo ấy thì bạn sanh vô ưu quốc độ, thọ mạng bất khả tính kiếp, sau thành Phật quả, quang độ nhân thiên nhiều như các sông hằng. This is where we stop today. Any questions? Yeah. Mình ngừng lại ngày hôm nay ở đây. Có ai có thắc mắc gì không? Okay, question from the morning session. Yes. So the last thing that you were mentioning is we need to get attached to help the whole to go to Pureland. Yes. But sometimes, like in my case, I have one sister, and if they don't believe, they're going to show more attachment. So how can we When? So it happens when? So backline or the concept that Like ác. I'm sure your relish is asking this question. I've waited for a long time to ask this question. we went through it. So Yeah. Hỏi nói là mình phải bớt cái quyến luyến của mình, thì cái người thân mình nó vãng sanh được. Thì nếu mình biết như vậy thì người thân có hy vọng được vãng sanh nó tốt hơn. Nhưng ngược lại, nếu trong gia đình mà có người thân chẳng hạn như anh em, anh chị em, vợ con nào mà người ta quyến luyến thì sao bây giờ? Người ta khóc lóc quyến luyến mình làm sao bây giờ? Okay. Làm sao bây giờ? You have to help me. Hỏi khó làm sao tôi trả lời được? I don't know everything. Tôi đâu có gì tôi nghe vậy. Hả? You went through that? Okay. When? How long ago? Sometime ago. Yeah. But you see, that's what people believe they're supposed to do. Lý do họ khóc lóc là tại họ nghĩ là họ phải cần làm như vậy, họ nên làm như vậy. Otherwise they say, don't you love your mom? Don't you love your sister? Don't you love your brother? Don't you have any emotion? Don't you have any feeling for them? Huh? How come you're not feeling bad? How come you're not crying? In Vietnam, where I came from, we hire professional criers even. you mean professional mourners? Criers. Yeah, mourners. No, criers. They sit there and cry for you. They cry your heart out. Isn't that true? Ask the Vietnamese, they tell you that. Chứ tôi giải nghe cái người mình thông thường người ta nghĩ rằng là khi mà ta chết mình phải khóc lóc, mình phải quyến luyến mới gọi là mình có lòng thương người ta. Tôi nói là cái đó nhất là bên Á Đông, mà nhất người Việt Nam mình phải quyến luyến không, mình còn mướn người tới để khóc cho mình nữa. Đào hả? From the Chinese? You see, it's all the Chinese fault. Only the wealthy ones, the poor ones. We have to do our own. It's true. My grandfather, when he passed away, was about this tall. Lúc mà ông nội tôi chết á, là tôi còn có chân này.
I didn't remember anything. Just remember this guy lying there. His stiff body, he's lying there in his wooden bed. Tôi chỉ nhớ ông nội, tôi hồi đó còn chút xíu không nhớ, chỉ nhớ là ông thấy ông nào, ông nội ít khi gặp ông lắm. Mà chỉ thấy lúc mà thấy ông á, là chỉ thấy ông nằm cứng đơ ra, chết ngắt. And that's all I remember. And then the next thing I remember is that they my parents put on a real big show. Hồi đó chỉ nhớ cái gì nữa là hồi đó ông thân bà thân là tổ chức một cái đám tang đại là lớn. I remember like 10 different professional criers in white clothes and they're crying your heart out. Maybe they put some hot peppers in their eyes or something. I mean they're hurting so bad. Isn't that true? Nhớ hồi nhỏ chỉ nhớ là ông nội không bao giờ ông mà gặp ông là lúc ông chết mình mới gặp ông chết cái nằm ông cứng đơ như cái xác cứng đơ. Xong cái lần cái gì con còn nhớ lại cái phần còn nhớ lại là hồi đó ông già bà già là tổ chức một cái đám tang lớn không thể tưởng ở Ngồi Huế, đại đám tang mướn hình như 10 người chuyên môn khóc, 10 người khóc rống mà đang khóc from beginning to end. So we're supposed to suffer. What are you complaining about? Yeah. A lot of Brother Catholics say the music part of the spirit experience is other people's calling for them is a healing. No, not true. No such a thing. It's baloney. They like it. It makes them feel good. Okay. One thing that sometimes you can't help. Nhiều khi mình không có làm gì được hết. Because it's part of the nature of the instructions. That's the retribution. Because in the prior lives, they're the one who cried for the disease. Now they're getting it. Nhiều khi mình phải trả cái nghiệp đó. Là kiếp trước mình khóc, là từng khóc với người kia rồi. Bây giờ tôi nói là kiếp trước người ta đã khóc cho mình rồi, thành mình bị kẹt. Thành kiếp này mình tới mình khóc cho người ta để trả lại, người ta phải trả lại cái nghiệp đó cho mình. Okay? That's just life, my friend. Nothing you can do about it. Okay? Thành ra, now you know that, you make sure you don't cry anymore. Because you're only making it difficult for them to get a good rebirth. And you're going to get it down the road yourself. Phải nhớ khi người ta chết, đừng có quyến luyến người ta, tại mình quyến luyến mình làm khó khăn người ta, sau này mình sẽ bị khó khăn lại. Is it clear? Whatever your brother does and your sister does, you can't help it. Okay? But you make sure you don't create the karma yourself. Okay? Anh họ hàng thân thuộc mình làm gì là chuyện người ta, mình không có tự chủ được, để mình chỉ tự chủ được cho mình thôi, mình đừng có làm bậy thôi, tại sao mình né cái chuyện đó chứ. Okay, that's number one. Okay, number two, if you have the power, nếu mình có sức, thứ nhất là mình lo thân mình trước cái đã. Okay, it's very clear about it. Okay, you take care of yourself first. If you have excess capacity, okay, nếu có đủ sức hơn, nếu lo sức mình mà còn có thừa sức, thì mình có thể giúp người ta. You can stabilize their emotions. The reason they get emotional is because of it's a domino effect from one to the next person. In contrast, if you remain calm and steady, they will really ride on your boat. Okay? And you explain to them, say, we're not supposed to get emotional because in our beliefs, it makes it very difficult to get a rebirth. Okay? If we stay calm
they have a much better rebirth. Okay. So you need to explain to them. Thành ra khi mình còn thừa sức á, thì mình phải hiểu là cái lý do người ta khóc lóc với nhau là tại vì người ta bức trước người thân, nghĩ người ta khóc mình phải khóc. Ngược lại, nếu như mà mình giữ cái sự thăng bằng của mình, ok, thì mình có thể giúp người thân của mình được bình thản, được yên, được an tâm. Ok, thì như vậy thì người ta bớt khóc lóc, nó bớt quyến luyến. For example, I know that for example that when Mel went to his mother's funeral, we were there with doctor dentist, right? You notice that they were very, very calm, weren't they? Very unusual for a funeral. Especially, did you remember how Mel's sister came across? Very emotional person, isn't she? And yet she wasn't crying, she wasn't anything. Cái lúc mà cái đệ tử tôi, ông có đệ tử 70 mấy tuổi mà người mẹ ông chết á, cách đây how long ago was that? A couple years ago maybe? Yeah, I think it was this year or 2 years. Yeah, a couple years ago. You weren't there. This is before. I was there, but nobody told me about it. I was going there. Yeah. Only Linda, he, and then Flavia went. You, yeah. Thì cái người đệ tử tôi cách đây 2-3 năm á, có người mẹ chết 70 mấy tuổi, ông này 70 mấy tuổi, bà mẹ 90 tuổi, 80 mấy tuổi, gần 90 tuổi, bà chết á. Thì tụi tôi cũng tới đám ma của bà, đừng nghĩa địa, người bên này họ Công giáo. Thì tới đó cái đám ma nó lại, mà tại vì cái người ta có ông đó có cái người chị á, người em á, cái bà đó là quyến luyến dễ sợ lắm. Mà tới bà bình thản, bà không có khóc. What happened there is that he was prepared. I told him he needs to sustain the group and make them less emotional. Thì lúc đó là tôi dạy ổng, và học trò tôi nói là cái nhiệm vụ của ổng là tới tam ma đó là phải không được quyến luyến. So he uses samadhi power to sustain the entire group. Thằng ông dùng cái sức của ông để ông trì lại cái quyến luyến của người thân thuộc. And this is why we go today. Vì vậy mình mới tu, mình luyện võ vì vậy đó. Lúc mình cần, mình có sức, mình giúp người ta. Okay? Just the same, like, look at it this way. You near someone who is angry, you tend to be agitated yourself. Whereas when you near someone who's calm and peaceful, you become calm and peaceful yourself. Okay? That's the nature of the environment. Okay? Giống như là nếu bên cạnh người mình gần gũi với người mà hay nổi nóng, người giận nào, thì bỗng nhiên người mình cũng bồn chồn khó chịu. Còn bên cạnh người mà tâm ta bình thản, người ta giữ trong định đó, thì mình cũng được định luôn, định lực luôn. Cái đó bởi vì mình mới tu như vậy đó. Lúc đó cái công lực mình nó lộ ra, cái sức mình nó lộ ra. So that is when your kung fu, this is when your hard work, your kung fu shows up. This is why when Mel did it, okay, it came out naturally. When Randy went to his uncle's, it came out also very naturally. He prepared himself the entire trip. Isn't that right? You knew what he had to do. Very clear. You need to sustain the clarity of mind. Cái ông này cũng vậy. Ông nha sĩ khi mà ông chú ông mà chết trên Bắc Cali vậy. Trước khi đi là dặn rồi là phải lên đó, đi mà tới đám tang đó là phải giữ cái bình yên, giữ cái tâm, phải giữ cái tâm bình thản. It was very helpful to your, it shows to your cousins and your long lost friend who saw your samadhi power. And khi mà cái người họ hàng ông này trên Bắc Cali mà cũng hưởng cái đó. Cái người bạn thân của ông lâu không gặp, đệ tử Tiến Hóa nói là ông Tiến Hóa đời, cái ông bạn ông này xuất gia để tu Tiến Hóa. Ông nói không, tu trả lời Tiến Hóa không thích tu.
mà đi học mấy đồ khí công về bà gặp cái ông này, ôi trời, sao mình nỗ lực dữ vậy, nó khí nó dữ vậy. Tại lúc mà ông này lái xe lên Bắc Cali một cái là ông ngồi ông tù lại. Mình tu như vậy đó, lúc đó mình có sức mình giúp được. Okay. Alright, so that's another thing. Cái đó là so you don't have the power, you can have someone else come, like ask Randy, ask Mel to come and to support you. This is why the Asians, they have the assisting recitation group. Càng như bên mấy cái chùa bên Á Đông mình với bên Tàu có cái nhóm hộ niệm đó. Okay. Yeah, I would, if I know someone who dies, I would ask the temple's assisting group to go and recite. We used to have that in URBA temple. Mấy cái chùa Vạn Phật có cái nhóm đó. Okay. They still have it. Every temple is different. Yeah. I think Goldie still has it. I know Gold Mountain has it. Yeah. We should have it too. Trong tương lai mình phải tập cái bàn đó. Because our kung fu is much higher than theirs. We can do really a big difference. It's a good service. Yeah, it's a wonderful thing. That's why I refer to helping others get reborn in the future. Trong tương lai mình phải tổ chức cái nhóm hộ niệm nó như vậy. Tại vì công phu mình cao hơn. Yeah. Mình có rồi nhưng đều không có người thôi. Yeah. So this is why we cultivate. We cultivate because at time like that, then we can make a big difference. Mình tu lúc đó mình có cơ hội mình để giúp đời đó, giúp người đó. Lúc đó còn càng giúp được người ta. Lúc đó cái nội công nó quan trọng. Yeah. Xin kể cái chuyện hội niệm biết là Phật không có mà những tiếng là Phật thân hương nhiều mai có một cái Phật tử ở đây họ ung thư chết thì chúng tôi tới hội niệm cho bà từ cái mặt nó bên lên mình tiếng trên này mà nhiều tiếng cái bạn đẹp lắm nhiều mai chúng ta cũng hội niệm tất cả tiếng đến thì là niệm thấu cho họ 8 tiếng thì cái mặt của bạn trở đẹp hơn nữa. So they have a assisting recitation group already. She told of an anecdote where a person died of cancer and her face has black spots on the face, and so they came over and helped recite for her for 8 hours straight, and by the time they're done, her complexion improved tremendously, and she looked even nicer when she was alive. They get the benefit. They get tremendous benefit. Okay. So this is the Buddhists. The Buddhists are pretty good about this area of death where the non-Buddhist religion do not understand it that well. Cái Phật pháp mình hiểu cái pháp chết, cái pháp trung ống thân. Thành ra mình cái phương pháp mình giúp người nhiều lắm. Còn bên những tôn giáo khác không có được cái đó. So